Sài Gòn phim dịch về lồng tiếng và phim Việt Nam không có phát hành cái phim này. Nhật ký 7 ngày của Ron lẻ lẻ. À mà quên, hình ảnh sau đây có một chút ám ảnh nhẹ. Quý vị hãy cân nhắc trước khi xem đó hả? Xin chào. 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 Là đây. Hay dạ, ám ảnh phải không? Và sau đây là đoạn intro đó hả? Đây là buổi quay đầu tiên và cái dự án của Ron đó sẽ là quay trong vòng 3 tháng. Xem mình sẽ tiến bộ ra sao từng ngày, xem cái ý mình muốn truyền đạt nó có rõ ràng hay không nhé. Ron tạm thời gác mạng xã hội Facebook qua một bên. Ron đã ngốn khá nhiều thời gian cho nó, cũng phải xóa 1-2 cái game gì đó. Ron chơi một lúc cũng 3-4 game gì luôn. Ron sẽ dành nhiều thời gian để mà đọc sách hay là tìm hiểu những cái thông tin mà về kỹ năng sống, có thể được trau dồi được nhiều hơn về kỹ năng của bản thân. Cố gắng học cái lớp lồng tiếng hiện giờ Ron đang học. Trước mắt Ron cũng đang làm cái portfolio để mà xin việc làm vị trí editor đó mà, để mà có gì phụ đi gia đình Ron như 2 đứa nhiêu thôi. Bây giờ nó được bao nhiêu phút rồi ta? Cũng được 2 phút rồi đó. Cái mục tiêu của Ron vlog hôm nay là nói chừng 5 phút. Nói gì nữa ta? Cuộc đời tôi là một nốt trầm lặng lẽ, rất đậm hương và rượu tiếng chim. Hay dạ, hình như có cái gì đó sai sai ở đây thì phải. Mục tiêu là như vậy, nhưng mà nếu muốn có sự cố gắng phải học tập từng ngày. Đáng lẽ Ron tính hôm nay Ron ngủ sớm mà tại vì về nhà thì cũng 10:30 hơn rồi. Nếu mà so với tháng trước hoặc là xa hơn là năm trước là nãy giờ Ron đã nói rất là nhiều rồi đó. Chứ thường là Ron chỉ nói 1-2 câu rồi xong cũng im lặng, cũng không biết nói gì hơn. Không quên phải nói vào giọng bụng nó sẽ nói được nhiều hơn, rõ hơn, nói trong một thời gian dài mà không có bị hụt hơi á. Đó là cái kỹ năng mà Ron học được trong cái lớp lồng tiếng của Ron. Nói về cái lớp lồng tiếng của Ron á là Ron học cũng 2-3 tháng rồi đó. Nhưng mà nếu mà so với các bạn trong lớp á, là Ron là người tốc độ tiến bộ của Ron á là nó hơi chậm. Tại vì Ron so với những người thường là cái giọng nói của Ron là nó đã khó nghe rồi. Thật sự là Ron gốc lỡ Huế. Có mùi như rửa mà còn chứa đu. Chồng con đâu? Mà không biết nói sao, Ron nhảy giọng Sài Gòn mà người Sài Gòn không nghe. Mà nói giọng Huế người ta cũng không có nghe rõ nữa. Nên Ron cố gắng thay đổi nó từng ngày. Ngày đầu tiên thì nói như vậy thôi ha. Cũng gần hết 5 phút rồi. Thôi, tạm biệt các bạn. Bye bye. Vậy là đến ngày vlog thứ 2 của Ron rồi. Hôm nay Ron sẽ cố gắng nói hay hơn ngày hôm qua, nói nhiều hơn trong vòng 5 phút chứ. Hôm nay Ron đã đi học cái buổi lồng tiếng á, mà phải hơn 2 giờ rồi mới bắt đầu đi nữa. Và được một cái là hôm nay Ron có vô lồng tiếng diễn với quần chúng, chỉ nói một câu duy nhất thôi mà cũng vui. Mà không phải một mình Ron nói, là có một nhóm người nói lần. Hoan hô, cái tim bình TNT. Đến lúc 3 giờ mấy mọi người đã về hết trơn rồi. Còn cái thằng nhóc học cùng với Ron á, nó cũng không có chịu thực hành chung với Ron. Nó vì Ron 3:30 Ron cũng mới về sớm luôn, để coi 2:30 tới mà 3:30 nó về rồi, tính nó học được có 1 tiếng. Nên ngày hôm sau, ngày mai á, Ron tính là sẽ học tiếp full tuần luôn, tại mình đang thất nghiệp mà. Cái đoạn này thêm một chút nhạc buồn để lấy nước mắt của khán giả đó hả? Nhưng mà ai rảnh mà buồn cho tôi. Hay da. Hôm nay nó có edit một clip TikTok. Và biết sao không mọi người? Hôm nay clip TikTok của Ron đã có 30 người like. Đây là một đột phá đối với Ron. Tại vì trước giờ là toàn bao nhiêu ta? Từ 4 tới 6 lượt like gì là cùng mà. Cũng được 300 mấy lượt xem nữa chứ, nhưng mà chỉ có 6 lượt like thôi. Vì là mấy clip TikTok Ron xem ra không có đặc sắc lắm, nên cũng chưa có ai xem hết. Phải cố gắng hơn. Nhưng mà hôm nay nó có một cải tiến, đó là chỉ là những cái clip sàm của Ron quay với bạn thôi. Ron quay lúc 3 đứa thử nón Đà Lạt á. Quả nhiên là một đột phá đối với Ron. Biết đâu mình sẽ là hot TikToker thì sao? Oh my god. Wow. Hôm nay Ron mua được 3 cuốn sách second hand, tổng cộng là 80.000. Nếu mà mua giá mới thì 80.000 chưa chắc là đã mua được một cuốn sách đâu. Hôm nay quyết định ngủ sớm lúc 10 giờ và sẽ dậy sớm vào ngày hôm sau vào lúc 5 giờ. Để coi nếu mà ngủ sớm lúc 10 giờ mà tính cho tới 5 giờ là ngủ được mấy tiếng ta? 10, 11, 11 tiếng, 12, 1, 2, 3, 4, 5. Ra cũng đạt được yêu cầu là mỗi ngày ngủ từ 7 tới 8 tiếng.
Từ clip của một cái anh coder trên mạng là lúc mà mình mới dậy là mình đi ra khỏi giường liền và đi ra khỏi nhà để tập thể dục liền là mình sẽ không có bị ù lì, bị lười á, sẽ nằm ở đó và chỉ xem điện thoại thôi, lướt Facebook hay là gì đó. Mà tính ra là Ron đã gỡ Facebook gần 1 ngày rồi á. Thử thách của Ron đó là tại vì Ron thấy dạo này Ron nghiện Facebook hơi nhiều á nên Ron sẽ cai nghiện nó trong vòng 2 tuần, mong là mình sẽ thành công. Hôm nay có lỡ vô Facebook một lần, không phải là cố tình vô mà giống như dạng vô trong web nó còn lưu cái Facebook cũ của Ron, nó còn mở lên á. Mà hôm qua Ron đã lỡ nói với mọi người là mình sẽ dừng social media một thời gian, nhưng mà trưa nay lỡ vô không biết có ai bắt bẻ gì không ta. Thôi mà người ta cũng không có để ý mình nhiều đến mức đó nữa. Mà tại tính ra tôi cũng đang crush một người trên mạng, tôi dừng xài Facebook một thời gian để xem người ta có để ý gì tới mình hay không, người ta có thấy thiếu mình hay không. Tôi đang dùng kế hoạch là theo tình chạy từ tình theo. Không biết tình có theo không hay là đi luôn. Thôi nếu mà họ đi luôn thì coi như là mình không có duyên thôi. Vậy ha. Vậy là hôm nay là ngày quay vlog thứ 3 của Ron rồi. Đáng lẽ là tính hôm nay đi học lồng tiếng tiếp, nhưng mà hôm nay Ron lại lười. Nhưng được cái nha, edit được 2 clip TikTok. Một cái là cái intro mới của Duyên Game á. Intro này Ron thay hoàn toàn bằng anime luôn, không có người thật nữa. Và Ron nói bằng cái giọng mới, bằng cái giọng mà cố gắng là nói bằng giọng bụng á để cho nó rõ hơn. Và cái giọng văn của Ron nó sẽ tươi hơn. Để mà tại lúc trước cái intro của Duyên Game của Ron là nó hơi phải sai, nó sao ta, nó buồn ngủ á, nó không có năng lượng á, nên Ron phải nói lại. Chứ bất công là cái lúc mà mới đầu clip vào á mà người ta đã nghe cái giọng mình nó buồn cho ai mà tiếp tục mà coi những phần sau không nè. Đáng lẽ là tính hôm qua ngủ 10 giờ và 5 giờ sáng dậy để tập thể dục, rồi sau đó mình đọc sách. Nhưng mà hôm qua không biết nằm lăn lộn sao 10 rưỡi mới chịu nằm xuống giường, và phải 11 rưỡi mới bắt đầu ngủ được, là bị vỡ cái hột mất tiêu rồi. Bởi vì hôm nay 5 giờ sáng dậy cũng dậy được nhưng mà không có ra khỏi giường nổi, phải ngủ lại. Ron tính là như hôm qua nói là nghỉ chơi Facebook trong vòng nửa tháng, và thấy nếu mà mình nghỉ thì nó có lợi cái gì không? Các múi cơ mặt đang phản bội mày. Mày đang sử dụng tần số 39Hz để giao tiếp. Bởi vậy Ron tính là ngày mai Ron sẽ chơi Facebook lại. Không hẳn là chơi, tại vì mình sẽ có cập nhật tin tức hay gì đó chứ. Chứ mình thấy là cập nhật qua Facebook là nó nhanh nhất á. Đó là những biểu hiện của sự lươn lẹo. Tại hôm nay có một tin rất là buồn. Mới chiều này Ron nghe được một tin đó là ca sĩ Vương Quang Long mới qua đời. Ron từ một thời rất thích nhạc của Vương Quang Long nhé, nên cũng hơi sốc khi nghe tin này. Hôm qua mình nói nhiều được liên tục rồi ta, hôm nay sao nói có 3 phút mà đã hơi bị khựng người lại một chút. Chắc cũng do là Ron chưa có mở máy lạnh đó, cho nó hơi nóng. Nói chung là cũng đang đổ thừa hoàn cảnh thôi. Nói về đọc sách, hôm nay cái cuốn sách Ron đọc đó là nói về đó là cuốn Nữ Hoàng Sô Cô La. Đó là tuyển tập truyện ngắn khá là hay nhé. Cái cuốn này là của gia đình Ron mua lâu rồi, đến bây giờ Ron mới lấy ra để đọc luôn á. Giá mới của nó là 25 đồng, chứng tỏ là cái cuốn này rất là cũ rồi nhé, sản xuất năm 1985 này. Wow. Một sáng nữa đọc 2 truyện cũng khá là thú vị. Một truyện là nói về một cặp đôi yêu xa, một chàng thì ở vùng lạnh nhưng mà ổng bị viêm phổi, còn nàng thì ở vùng ấm, là hai người nói chuyện qua lại bằng những cái thư từ thôi, khá là hay nhé. Tại vì cũng nói về tình yêu thôi, mà tình yêu thì thời nào cũng như vậy thôi, cũng là tình yêu của những cặp đôi yêu nhau. Ây da, kể chuyện kiểu gì mà hề vốn vậy cha nội. Nghe mà tức á. Tao thấy mày tao tức á, chưa bao giờ mà tao tức vậy á. Nói chung là bây giờ Ron đang ế nên đọc những cái này để có một chút niềm tin vào tình yêu. Và cái gì mà mình đặt niềm tin vào thì chắc chắn mình sẽ có thôi, cũng sẽ tới lượt mình thôi. Luôn luôn tin vào tình yêu nhé. Ngày hôm nay vậy là tới cái buổi thứ 4 rồi phải không? Cái ngày hôm qua là đáng lẽ 10 giờ rồi nằm xuống giường rồi, phải tới 12 giờ mới ngủ được, không biết sao nó cứ nằm lăn lộn. Nên sáng nay 9 giờ mới dậy nổi luôn. Bởi vậy là để kế hoạch chạy bộ mỗi sáng lúc 5 giờ.
Nên hôm nay quyết định là trước khi ngủ 1 tiếng là Ron không có dùng mạng xã hội, không có dùng cái điện thoại nữa, mà thay vào đó là đọc sách trước 1 tiếng rồi mới đi ngủ. Hôm nay là lỡ về mà có ăn gà hay ăn mít mà lúc đó đã 9:30 rồi, nên ít nhất hôm nay phải chắc tới gần 11 giờ mới ngủ được. Nên để báo thức đi chạy bộ lúc 6 giờ cũng được ha. Đâu nhất quyết phải 5 giờ dậy đâu. Có ai bí quyết thành công gì mà 5 giờ dậy để thành công vậy trời. 6 giờ cũng thành công được thôi. What the hell? Là giống như là biện minh cho sự sai trái. Không biết từ bao giờ mà cái vlog mỗi ngày nó đã trở thành là giống như là lời thú tội vậy ta. Lời thú tội mỗi tối. Hôm nay đó là việc gì ta? Hôm nay tôi đã nghỉ học. Đáng lẽ đi học lòng tiếng mà lại lười lại nghỉ nữa rồi. Hôm nay tôi vừa mới coi một cái vlog là người ta nói là đừng bao giờ đợi chờ cái động lực mình mới làm. Mình hãy làm nó như là điều hiển nhiên là mình sẽ thành thói quen thôi. Chứ mình dựa vào động lực thì nó mình bị phụ thuộc á. Cái động lực đó là cái cảm xúc của mình mà mình lại dựa vào nó thì sai trái. Mình lại làm sai nữa rồi. Mà ngày mai là giao thừa Tết Tây á, nên ngày mai cũng cho phép lười chút ha. Ngày mai là lễ mà. Sao ta để coi, 1 tiếng nữa là tôi sẽ đọc sách xong rồi ngủ nè. Rất là healthy nhá. Hôm nay tôi đã tốn trên 3 tiếng để mà lồng tiếng thuyết minh trước cho cái tập Duyên Cam tập 18. Mà cái tập này là nói về Pokemon Gen 1 rất là hay nha. Hồi nãy tôi có ra ngoài quán uống nước á, để mà ghép lại cái tiếng tôi lọc á. Mỗi tập là chỉ có 10 mấy 20 phút thôi, nhưng mà thu phải thu 2-3 tiếng luôn. Tại vì thu đâu phải mình thu luôn tuồng mà nó ổn liền đâu, phải cắt lên cắt xuống, bắp lên bắp xuống nữa. Rồi chỉnh chu hơn về cái cách edit rồi vậy. Chắc là làm từ từ nhiều thì nó sẽ đỡ thôi. Hồi nãy lúc mà ra quán cà phê á, tôi thấy có 2 người tia rồi mà cũng đã cố gắng cái việc gì ta, hơi chạm mắt nhiều lần rồi. Con nhỏ bếp bạn Ron nó nói á, là khi người ta đã để ý mình, người ta nhìn mình thì mình cứ nhìn lại. Có khi mình phải cười với người ta đó, thì người ta sẽ chủ động tới làm quen với mình hay gì đó. nhưng mà Ron chưa có dám cười với người ta, nhưng mà Ron cũng trao ánh mắt rất là nhiều, mắt chạm mắt rất nhiều mà thấy người ta cũng chả chủ động gì hết trơn. Mình mà chủ động thì cũng hơi kỳ, tại mình cũng hơi ngại á. Thôi kệ, cứ ế thêm một thời gian nữa xem. Tính coi, từ lúc chia tay người yêu thì cũng hơn nửa năm rồi. Bây giờ cũng đã bắt đầu để có tình yêu mới rồi. Để coi năm sau có còn xui nữa không. Tại mẹ Ron có kêu là tháng này đang tháng xui nè, đợi thêm 10 ngày nữa là hết tháng. Rồi đến lúc đó mình mới mạnh tìm tình yêu rồi tìm công việc rồi. Bây giờ mình cứ chuẩn bị để thu nạp thêm kiến thức. Ý cuối cùng hết vlog rồi hả? Vậy là đến ngày vlog thứ 5 của Ron rồi nha. Hôm nay là Ron đã đi countdown ở phố đi bộ Nguyễn Huệ, countdown mừng năm mới á. Và hôm nay có một trải nghiệm rất là thú vị là Ron đã đi với nhỏ bạn của Ron, đi từ lúc 9 giờ kém cho tới gần 1 giờ mới về. Wow, lúc đầu là mọi người rất là sung nha, và nhảy từ lúc 9 giờ mấy luôn cho tới 12 giờ, rất là sung. Rồi lúc về thì mọi người giống như là zombie vậy đó, cứ đi lết về. Tại vì đứng ở countdown cũng 3-4 tiếng đồng hồ thì lết về là điều tất nhiên rồi. Quá mệt. Hôm nay tôi sẽ ngẫm lại năm 2020 đã qua như thế nào rồi. Để coi năm 2020 tôi đạt được cái gì ta. Mất người yêu, mất việc, kinh tế cũng không ổn. Cuối cùng tôi đâu có đạt được cái gì đâu. Thôi, nhưng mà Ron đạt được một cái, đó là Ron thu nạp được rất nhiều kiến thức, đọc rất là nhiều sách nhé. Chủ yếu là cái sách về phát triển bản thân á. Nhiều nhất là Ron tìm hiểu các vlog và những coder về phát triển bản thân và về tình cảm, tư vấn tình cảm. Ron là một đứa bảo bình á, mà bảo bình khi mà thích ai rồi là nó giống như là nó trải sẵn đường vậy đó.
cho người ta cứ bước vô và giống như là trải sẵn một bản nhạc, và rồi để cho họ nhảy vào mà hai đứa cùng nhảy với nhau. Nhảy đi tăng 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 nhảy đi bậy tăng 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 Tưng vậy nè. Nhưng mà Ron cũng là đàn ông nên Ron hiểu các bạn đó là đôi khi người ta muốn chinh phục hơn là cái gì trải sẵn cho mình, nên việc Ron làm mà Ron trải sẵn như vậy thì có vẻ như là sai rồi. Nhưng mà các bạn có thể biết mà, là nếu mà làm theo tình cảm thì dễ lắm, nhưng mà thường mà mình theo cái con tim của mình đó, thì nó là không có đúng. Bởi vì Ron phải tập cách mà nghe theo lý trí của mình nhiều hơn. Thật sự là năm 2020 này Ron có không biết có gọi là tìm hiểu không ta, mà cũng có thích một người. Thật sự Ron tìm hiểu người đó là bọn Ron hợp nhau rất nhiều thứ lắm, về sở thích chơi game, về sở thích đọc truyện, về sở thích đi du lịch nữa. Theo Ron nghĩ là như vậy. Nhưng mà có lẽ mục đích của bọn Ron không có giống nhau. Cũng mấy tháng nay Ron nhận ra một cái là có khái niệm friend with benefit đó. Mà tóm lại Ron không có thích fun hay là friend with benefit, tại vì con người Ron sống thiên về tình cảm á. Mà những cái mối quan hệ mà như vậy thì nó không có đáp ứng được cái nhu cầu của Ron. Cái nhu cầu của Ron chính là về vấn đề tình cảm thôi. Còn cái chuyện mà ấy thì tất nhiên rồi. Tình yêu mà không có tình dục thì chắc hẳn là tình đồng chí đó hả? Tóm lại là vậy đó, Ron là người sống thiên về tình cảm đó. Năm 2020 dù sao nó qua thì cũng qua rồi. Cho dù vật chất hay là tình cảm thì mình không được gì, nhưng mà được cái là Ron có cái Ron nạp được kiến thức, là có trí tuệ này. Ron tin là với những cái gì mà Ron học được ở năm nay là sẽ áp dụng được cho năm sau, Ron sẽ thành công hơn. Như Ron cũng cảm ơn cái công ty cũ, công ty mà Ron vừa mới nghỉ việc á, đã giúp ích cho Ron rất nhiều. Và cái môi trường đó rất là thoải mái, và Ron cũng học được cách làm anime hoạt hình như vậy, khá là thích, có thể mở mang được kiến thức nhiều hơn. Cảm ơn. Vậy là hôm nay là tới ngày vlog thứ 6 của Ron rồi. Hôm nay là ngày đầu năm mới Tết Tây 1 tháng 1, và Ron dành nguyên một ngày ở nhà để mà chỉnh lại cái thuyết minh cái tập Duyên Gan mới nhất. Mới biết được thông tin là cái bộ phim của Ron thích á, thực ra là một bộ truyện mang tên là Vẻ Đẹp Đích Thực, nói về một cô gái mà có ngoại hình không có được đẹp, nhưng mà khi make up lên là giống như nữ thần vậy đó. Thì cái bộ đó rất là hay rồi, Ron coi từ năm trước. Nghe thông tin là Jisoo của Blackpink á, sẽ đóng vai chính, nhưng mà cuối cùng ra bạn nữ khác đóng vai này. Ron xem được 3 tập rồi, thấy bạn nữ thì đóng rất là hợp. Phim mang thông điệp rất là tích cực, coi rất là vui nhé. Thực sự là lâu rồi mới coi lại phim Hàn á. Phim ra được tập 6, tập 7 rồi. Thường là Ron mà coi được một phim nào mình thích á là sẽ ráng cày cho hết. Nhưng mà bữa nay mình biết là nếu mà ngủ mà quá trễ là sẽ không tốt cho sức khỏe, nên Ron cũng tập ngủ sớm nên mới cày đến 3 tập mà. Có chứ mình sức khỏe của mình mà nếu mà mình không có coi trọng nó thì đến một lúc nào đó không có sức khỏe thì đâu có làm được cái gì đâu. Rất là tiếc, muốn coi tiếp nhưng mà phải ráng nhịn đến ngày mai mà coi tiếp. Tốt mà không, mình đang làm điều đúng, chính xác. Nó có đăng làm một bức ảnh lên Facebook á, đó là một tấm hình nude đầu tiên của Ron. Nói vậy thôi, thật sự không có gì hết trơn, khoai có cái lưng nè. Thật sự đã đăng cách đây 2 ngày rồi. Không, mới đăng hôm qua chứ nhiêu, 31 tháng 12 á. Đăng để bye bye năm 2020. Để tính là tuần sau sẽ đi tập gym để cho có cơ bắp một chút. Chứ bây giờ ốm quá, tay có chút xíu à. Mang đồng hồ cũng bị lỏng lỏng nữa. Ủa mà hình như là nếu mình tập thì cái cổ tay nó không có lên đâu ta. Không, mà ít nhất thì cái phần này nó sẽ lên nè. Và nguyên một ngày thì chả có ra đường á, nên rau cũng chưa có cạo nữa. Thấy không? Rau còn nè. Cách đây gần 1 tháng á, là Ron vừa mới hoàn thành xong cái liệu trình triệt rau 10 buổi đến đây trong vòng 10 tuần. Mà thấy rau nó lên như lúc chưa triệt vậy đó. Thấy có vẻ bị lừa, nhưng mà trong cái lúc mà Ron triệt á, người ta kêu là không có cạo rau. Nên có lúc đó là một thời gian để rau nguyên 1 tuần luôn mới cạo. Bởi vì là trong thời gian đó cũng có mấy người khen Ron để rau hợp. Bởi vì thấy nếu mà mình để rau hợp thì cứ để đi, cũng không có cần phải triệt đâu nha. Cứ để thêm một thời gian suy nghĩ thêm. Thấy trên Facebook á, cũng có quảng cáo mấy cái kêu là triệt mà không có hết người ta sẽ hoàn tiền cho mình. Không biết thiệt không. Tại rau của Ron á, nó vốn dĩ là nó ra rất là nhiều, chứ cạo buổi sáng thôi đến tối nó ra mà thấy rõ luôn rồi. Chứ như thằng Dương bạn Ron á, chỉ nó để phải 2-3 ngày rau nó mới ra. Coi như là cái cơ địa của mỗi người thôi. Tại vì có những người Ron biết là người ta cũng muốn để rau, người ta phải đi cấy rau nữa, trong khi mình có rau thì mình lại đi triệt. Có ổn không? Suy nghĩ thêm một thời gian ha, biết đâu mốt mình lại đổi tư tưởng là muốn để rau rồi sao, muốn già hơn. Chứ thật sự là có
Vậy là hôm nay là đã tới ngày quay vlog thứ 7 của Ron rồi nhé. Đáng lẽ lúc đầu là Ron không có tính public mấy cái clip này lên đâu. Ron có nói cho các bạn nói về mấy cái vlog nháp của Ron trong vòng 90 ngày á. Rồi nó đòi coi, nên cho nó coi 1-2 clip thử. Nó kêu là mày cứ post lên đi, bảo đảm scoreboard. Oh my god, wow, nghe hấp dẫn quá nha. Vậy tôi cũng quyết định là Ron sẽ post lên. Chắc chắn sẽ edit nhiều rồi, post cái roll lên cho ai mà coi, đúng không? Tại vì nó sẽ bị dài dòng và bị vấp nữa. Tại tôi nói chưa có được luồn dần lắm, nó còn bị vấp nhiều. Hôm nay nhỏ bạn của tôi nó nhập viện á, tôi cũng hơi lo cho nó vì nó bị đau đầu á, cái em lâu lâu cứ bị giống như mất sức rồi người bị lả đi á. Mong là nó sẽ khỏe. Hôm nay Ron đã edit clip chuyên game mới của Ron tập 18 á, mà edit 7 tiếng đồng hồ và được hơn có 7 phút mà. Tại vì lần này Ron tính là làm cho nó kỹ một chút á, tại vì cứ như mọi lần rồi Ron coi lại là sẽ thấy 1-2 cái lỗi gì đó mình có thể làm tốt hơn á, thì sao mình không làm kỹ ngay từ đầu luôn. Nhưng mà với cái clip chuyên game này Ron đoán là phải 30-40 phút, là cũng 3-4 ngày không ta, cỡ đó mà không có sao hết. Tại Ron rất là thích Pokemon, Ron là một fan chân chính của Pokemon nhé. Mà Ron tính là xong cái clip ngày hôm nay vlog là Ron sẽ edit clip này luôn để coi. Nếu mà Ron đã tính sẵn trước rồi, đó là quay 91 ngày, đó là lúc đầu là 90, bây giờ là Ron sẽ quay 91 luôn để cho một tập là thành 7 ngày, vậy là được 13 tập. Ron rất là thích số 13 nhé. Lúc trước là số 13 là số Ron thích nhất. Không biết sao nó tự thấy thích, người ta thấy xui mà mình không thấy xui thì mình thấy thích thôi. Vô lý vậy. Nhưng bây giờ là Ron có một số mới thích, đó là số 8. Tại vì Ron sinh ngày 28 nhé, và lúc 8 giờ tối. Thật sự lúc trước là Ron không có thích số 8 đâu, tại vì nhớ năm lớp 8 á, lớp 8A8 số 8, trời ơi số đẹp ha, mà cứ bị gọi hoài luôn á, bị gọi trả bài nè, rồi bị gọi lên toàn trường nữa. Lớp 8A8 số 8 lên gọi lên toàn trường 2-3 lần luôn, cực chứ, trả lời mấy câu hỏi gì đó mà không bao giờ trả lời được đó. Để bị nhục mới, do đó rồi mới ghét số 8. Nhưng mà sau này mới thấy là mình sinh ngày 28 mà lúc 8 giờ tối nữa, xem ra mình có duyên với số 8 chứ không hẳn là suối quậy lắm. Cái đó do tâm lý của mình thôi. Mà tính ra mà nếu trong mấy con số là số 8 nó đẹp chứ, đều như vậy nè, tính ra mình ghét nó cũng hơi vô lý. Số đẹp thì thích thôi. Các bạn có thể thấy rồi đây, không có gấu thì mình có ôm tạm, có nhiều bông vậy. Cute không cute? So cute. Bắt đầu nói xàm rồi đó. Để coi nói gì nữa giờ, tự giờ biết nói gì trơn. Tóm lại như vậy đó. Hết vlog rồi phải không ta? Hết chưa? Hay dạ, vlog này có tập 2 hay không đều trông chờ vào lượng tương tác của các bạn đó hả? Hãy like nếu bạn thích video và subscribe cho kênh YouTube của Ron nhé. Bye bye các tình yêu của Ron, and see you later.